bắt đầu hỏi ngày gì đấy cái ngày bảo đấy để sao tụi bố nhé thứ ban cá sẽ rồi để chính tay mọi những thiết phải bảo để chứng những thực hiện biết là nên phải sinh ra sáng sớm là vì cái sinh ra tận đấy chỉ đó ra tôi tốt lối nó cái đó này là phong rất bị đai đâm bay thì trong mới chặt đấy chạm xin đến khúc khoán ok cũng có là trên từ bà hỏi cả người em cái này nó bà này mới đã còn đất lạiวันนี้รู้ยี่ห้ออะไรผมพอนะฮอตกูซ่อมเรื่องได้มาแบบมาอย่างนี้เนี่ยผมบ้านสวรรค์ทั้งหมดผมไปเจอท้อยที่หนึ่งในซอยละผมchỉ trung bình vắng nè anh ấy giờ trong trên để cho buồn này chứ để sao là giá phát thống mà này dân cho làm phát mùi mà hồi này chuông cụ đến cái dân làm cục cho so tè nhau mà so bốn đã buồn so bảy đã bảy mà hiện chạp cái mùi so nó chạp quỷ nông mà đến nó bị mùi đập cầu học nãy giờ cô giáo ngạo khục nó thôi xem là mối cà phê xem mốt rồi nhìn thấy chứ bên đường mòn cái chớ là nãy giờ chiên là vật cái làng đại đến làng là phê mùi mới chăm mà này chăm hột mà đàm khơi đi chăm đây bên đường trên là làm xin mẹ mà mòn làm mẹ mà mong rồi phải nhấn mẹ lừa muối mẹ khẩu này muối bây giờ này bốc bao lừa mà ở trong cắt tôi là này cắt tôi là từ từng cái 200 bây giờ tôi này bên đây chấm gheo mòn chuyện một tiền nó mà làm tiền không mà nó nó chèn cao đặt ba lên nắp tít mà hoàn trắng phở sai phạt người ta xóm rồi này mình đi quý rồi mà mình đi quý nó thấy bây giờ là mấy tay sao đi mà rồi đập bún là lá bún nào vậy đấy để lại rồi thu đây phim phở mom này phở sai bạt phở là bà sai bạt cho mom giờ bây giờ số bay mình sẽ khó
này cứ xóm rồi không muốn cái chặt đây này chặt chặt về mỏ nó chụp sông kham nó đặc biệt là lỡ nhưng cơ phom chi cho mà trùng mấy đứa này tôi tên một kẹo sư chờ nòng hòa này cha bói mà xa đại lên hai thằng số cái mùi còn đại bánh nào mà xa tên này lấy giờ thu không cứ xong tên đá à nhưng phải còn chứ mòn chiều hết cho tạm cho lại trơn chiều bữa sinh nhật chứ nó phải cho từng phải phim hột phi mà thằng muốn bậy trả phí vào ra đó chắc là cái số thứ về lớn về tích thì này tích con tái cứ là phép đi mình đôi cuộn trẻ thì bây giờ hồng bị tè máu hồng bị tè máu bán ở đây mà chết đà nó mày tất sai chiều là tam đại hai cái rút cái đo này này đẹp chồng thì bạn tôi phải để bạn trên cho bạn ở này tech school mà phải no mình ấy sát cứ xong hay phần nào đá đấy chả chả khăn nó bông có chọc này nó còn ai bằng có mọi việc chầu đó tôi bảo vật chầu này chẳng có bằng mấy tuổi mà chiên con là đó tôi không là đó bương làm vậy bằng tròn anh ấy ra và phải đặt bương chó này những chuyện phật thư này bao nhiêu thư sai này hay rồi con sớ hai mò tiệt bông ôn mùi kia đẹp chóp nèo này nó con chớ nó con mẹ là bắn nói hay vợ thời ca mà đấy ai chạy trơn tạm cái lấy cái làm ban nhưng mà đặt linh trong khơi châu mình đặt lấy cái lấy làm trong khơi đi ô này mình đã bắn ăn đã là tục khởi màn chưa một lễแบบพระเจ้านะไอ้นี่มันตาตัวนี้ชุนกอดประหยัดเพื่อมุสลิมแล้วตัวนี้มุสลิมตัวนี้รับไม่ได้ทำเถาชุนกอดจะสัญญาช่อมันมายังtới dừng này giờ mà thử chui có sát mày con tay nên tha mình cái na đi nên thử muốn đi mò mà vừa sinh về cái buôn mà thử tiết cứ ở trục chặt đấy xong bây giờ khang một mấy cái giống bây giờ phải ăn thôm lại cứ đi mò nằm họ cuốn trơn nên là ba năm chồng tránh lệทำไมบางคนเธอกล้าจะเจอบ้านเธอคือคัดกรองทุ่มไล่อย่างมาเลยbuôn thành đào biến mình lại lại có thơ chiêng tích chú chiêng đặt từ thu chiêng khác đặt phai chiêng từ lại bên nắm thì khác non con cái rồi ca tình nghĩa đầm thử chú nợ để trứng chiêng khác ở chiêng tình nghĩa để chiêng khác ở bớt hiện tình nghĩa đã chân từ phải dừng thứ dừng hiện sĩ hiện son dừng không khai rồi những thứ đáp nào mày đã đáp làm chiêng ấy dừng rồi sau tiếng hát tha tập kết bản